cây số quyện Đỗ Quyên số 5, vành 59 cm, cao 2,5 m, lên 80 cm thì thoát thân. Cây này là chúng tôi đã đánh từ trên đồi xuống được 3 năm và đã đánh bầu. 2 năm trước thì ra hoa chi chít. Mỗi một cây này thì đếm không dưới 300 bông hoa. 300 đâm bông hoa, bây giờ lụ lá đã lở chung chín, rất nhiều hoa. Rất nhiều lụ hoa. Lụ lở chi chít và sẽ lở chung chín. Dự kiến là 15 ngày nữa là sẽ lở tung tóe. Mỗi một cái lụ này thì lở ra được 18 bông hoa to. Mỗi một cái lụ này lở ra được 18 bông. Tạo thành cái bông to. Và Đỗ Quyên vỏ dày, màu đỏ, to bằng cái bát ô tô.